Xin chào tất cả các bạn. Trong video clip này, nhóm Islanders xin gửi đến một chủ đề vô cùng nóng bỏng liên quan đến môi trường và xã hội. Hiện nay, phát triển bền vững được xem là xu hướng tất yếu giúp các doanh nghiệp, tổ chức thương mại phát triển lâu dài trong tương lai. Khi công nghệ, khoa học ngày càng được phổ cập và cải tiến, thì con người lại càng quan tâm nhiều hơn đến các tác động của việc sản xuất kinh doanh lên môi trường sống. Báo cáo năm 2015 của Ajinomoto chỉ ra rằng hoạt động thường ngày của con người vô tình hoặc cố ý tạo ra các thay đổi tiêu cực trên trái đất. Nguồn nước sẽ bị ô nhiễm nặng nề vì nhiệt độ ngày càng tăng cao, và doanh nghiệp mà mục tiêu tới đó hái lợi nhuận còn mang trong mình trách nhiệm xã hội để thực hiện việc đau cùng nhất hiện nay chính là những ảnh hưởng xấu lên môi trường do quá trình sản xuất và kinh doanh. Ngoài việc khiến nhiều doanh nghiệp phải trả giá đắt, còn gây ra những hậu quả khôn lường trên nhiều phương diện như giáo dục, y tế, sức khỏe. Vì vậy, để tạo ra lợi nhuận bền vững, trước tiên phải xem xét lại thực trạng kinh doanh hiện tại, chỉ ra những vấn đề môi trường và xã hội và đưa ra các giải pháp hợp lý để giải quyết các vấn đề đó. Tại Việt Nam, thực trạng cá chết hàng loạt dọc bãi biển miền Trung đã và đang tạo nên làn sóng phản đối kịch liệt trong mỗi người dân Việt Nam, và những tranh cãi gay gắt liên quan đến vấn đề sản xuất kinh doanh như ô nhiễm môi trường mà công ty Formosa Vũng Áng được cho là thủ phạm chính cho tác động vô cùng nghiêm trọng này. Formosa Vũng Áng là chủ đầu tư dự án khu liên hợp gang thép và cảng nước sâu Sơn Dương bắt đầu từ năm 2008 với tổng vốn đầu tư gần 10 tỷ USD, đăng ký kinh doanh 11 ngành nghề, điển hình gồm chế tạo và mua bán gang thép, sản xuất xi măng. Theo thống kê, hậu quả gần 100 tấn cá chết trôi dạt tại bờ và hơn 208 km đường biển bị ô nhiễm trầm trọng. Và sau 3 tháng điều tra, ngày 29 tháng 6, Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố chính thức Formosa Vũng Áng là thủ phạm chính cho sự việc cá chết hàng loạt này. Formosa thuộc 10 công ty gây ô nhiễm nhất thế giới và gây ra 25% tổng lượng khí nhà kính tại Đài Loan. Ca tuyến trên đã tạo nên hình tượng xấu Formosa ra mắt người dân và chính quyền các nước, khiến cho tập đoàn cần có những bước chuyển đổi làm xanh hóa chính mình, và trước hết là áp dụng chuỗi cung ứng xanh. Chuỗi cung ứng xanh gắn liền với phát triển bền vững và xuất hiện những nhận thức về môi trường ngày càng được nâng cao. Về mặt kinh tế, Formosa cần có những khách hàng để duy trì vị thế cạnh tranh. Khi mà xanh hóa trở nên tất yếu thì các khách hàng của Formosa sẽ có những yêu cầu về môi trường gắt cao hơn, nhằm đảm bảo chất lượng của sản phẩm và dịch vụ của họ. Vì vậy, những vụ bê bối môi trường khiến Formosa Vũng Áng mất dần những đối tác chiến lược, các khách hàng lớn và mất khả năng thu hút khách hàng tiềm năng, dẫn đến mất khả năng cạnh tranh. Về mặt xã hội, các biện pháp xanh giúp Formosa Vũng Áng củng cố lại hình ảnh trong mắt khách hàng và sử dụng, và đặc biệt là người dân Việt Nam sau việc cá chết hàng loạt, đồng thời tạo được thiện cảm với chính quyền. Điều này còn giúp tập đoàn mẹ Formosa tạo ra nhiều cơ hội kinh doanh, mở rộng thị trường, đồng thời hưởng lợi từ những ưu đãi đầu tư tại các nước khác nhau. Vì vậy, câu hỏi đặt ra bây giờ là Formosa Vũng Áng nên hành động như thế nào để thực hiện được chuỗi cung ứng xanh của mình? Hiện tại, chuỗi cung ứng Formosa bắt đầu từ khai thác nguyên vật liệu tại mỏ, được đưa vào nhà kho để xử lý tại nhà máy, sau khi các thành phẩm sẽ đem đi phân phối đến khách hàng. Từ các khái quát trên, công ty có thể áp dụng các biện pháp xanh cho các giai đoạn, bắt đầu từ khâu thu mua nguyên liệu. Công nhân tại các quặng sắt cần được đảm bảo hơn về tính an toàn tại nơi khai thác và các yêu cầu về bảo hộ lao động. Hoặc công ty có thể hợp tác với các nhà cung cấp để các mục tiêu xanh chung, hoặc có thể tạo ra thỏa thuận môi trường trong hợp đồng. Nhà kho nên được thiết kế thông minh, dùng hệ thống quản trị năng lượng để đo lường chi phí và độ hiệu quả của việc sử dụng năng lượng, tận dụng ánh sáng mặt trời bằng các daylight switch và tường kính, kết hợp dùng đèn foreign hoặc SVLS nhằm tiết kiệm năng lượng. Ước tính có thể giảm thiểu từ 12 đến 50% năng lượng làm mát và sưởi ấm. Trong khâu sản xuất, quá trình xử lý chất thải đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc xanh hóa chuỗi cung ứng. Khi chỉ có máy móc hiện đại mới đảm bảo hiệu quả tốt, chất thải sẽ được tái chế sử dụng hoặc xử lý an toàn không gây hại. Thay thế dòng máy móc tiết kiệm nhiên liệu hơn và chuyển sang dùng nhiên liệu sạch tái chế được. Cả hơn nữa là đáp ứng tiêu chuẩn của hệ thống quản lý môi trường trong sản xuất ISO 14001:2015. Công ty cũng có thể đưa các biện pháp xanh vào khâu logistics thu hồi. Cụ thể, sắt thép đã qua sử dụng được thu mua về nhà máy dưới dạng phế liệu, được tái chế nhằm tiết kiệm cho khâu đầu vào và bảo vệ môi trường. Trong quá trình thực hiện xanh hóa chuỗi cung ứng, công ty có thể sẽ gặp phải các trở ngại về quản trị, quản lý nhà cung cấp, đảm bảo nhà cung cấp sản phẩm phải xanh, như đảm bảo quá trình khai thác mỏ không phá hoại môi trường, quản trị chiến lược. Việc áp dụng chuỗi cung ứng xanh có thể sẽ gây xung đột với chiến lược hiện tại mà Formosa theo đuổi, với những quy định khắt khe về vấn đề môi trường, lao động trong ngắn hạn. Và cuối cùng, việc Formosa đầu tư vào chuỗi cung ứng xanh chắc chắn sẽ rất tốn kém vào thời gian đầu, gây khó khăn với các cổ đông. Tuy nhiên, trong tương lai, Formosa hoàn toàn có thể kiếm được nhiều khách hàng mới và mở rộng thị trường.